của kênh chào tất cả các bạn. Bây giờ là 22 giờ 22 phút. Tất cả chúng ta đang cùng nhau có mặt ở khoảnh khắc hiện tại này để thực hành nghi lễ tình yêu. Trong nghi lễ này, chúng ta sẽ giải phóng tất cả những chướng duyên tích lũy sâu dày trong tiềm thức của chúng ta. Đây chính là những năng lượng tiêu cực và rung động thấp. Và chúng ta cùng nhau lắng nghe những câu thần chú đầy sức mạnh và cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện để trợ lực cho tất cả chúng ta trong nghi lễ này. Các bạn hãy rót cho mình một cốc nước, đặt ngay bên cạnh. Sau khi chúng ta cùng nhau lắng nghe những câu thần chú và cùng nhau cộng hưởng cầu nguyện, chúng ta uống cốc nước này trong chánh niệm. Ngay bây giờ tất cả chúng ta hãy thả lỏng toàn thân. Hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Hãy nhắm mắt lại. Hãy tập trung vào luân xa tim. Luân xa thứ tư nằm ở giữa ngực. Hãy hình dung một điểm sáng màu hồng xuất hiện ngay luân xa tim. Điểm sáng màu hồng này là biểu tượng của tình yêu vô điều kiện, nguồn năng lượng vĩ đại trong vũ trụ này. Khi chúng ta giải phóng tất cả những năng lượng tiêu cực, rung động thấp, tích lũy tại trung tâm năng lượng luân xa tim, luân xa tim của chúng ta cân bằng. Đây là điều sẽ khiến cuộc sống của chúng ta trở nên tốt đẹp. Chúng ta giải phóng tất cả những chướng duyên, đồng thời chúng ta dễ dàng thu hút tri kỷ vào cuộc đời của mình và có được một tình yêu sâu đậm bền chặt. Ngay bây giờ tất cả chúng ta đang sống trong chánh niệm, chỉ cần quan sát chứng kiến. Hãy quan sát điểm sáng màu hồng. Hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Điểm sáng màu hồng bắt đầu quay đều, quay đều, mở rộng, liên tục mở rộng. Nguồn sáng màu hồng này rực rỡ chói lóa, chiếu vào cơ thể của chúng ta, đi qua tất cả những luân xa, đi qua tất cả những tế bào và nguyên tử trong cơ thể của chúng ta, tỏa ra trường năng lượng hào quang của chúng ta, giải phóng tất cả những năng lượng tiêu cực, những mê lầm, ảo tưởng, chấp trước, tất cả những chướng duyên ngay lập tức, đồng thời nâng cao rung động của chúng ta, trở thành biểu tượng cao nhất của tình yêu vô điều kiện. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau thả lỏng toàn thân, hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng, lắng nghe tất cả những câu thần chú lặp đi lặp lại đầy sức mạnh, nhất tâm trong chánh niệm. Tôi đang yêu, tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người, mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày. Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình.
Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình. Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Tôi đang yêu. Tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người, mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày. Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình. Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình. Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Tôi đang yêu. Tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người, mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày. Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình. Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình.
Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Tôi đang yêu. Tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người, mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày. Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình. Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình. Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Tôi đang yêu. Tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người, mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày. Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình. Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình. Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Tôi đang yêu. Tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người,
mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày. Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình. Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình. Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Tôi đang yêu. Tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người, mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày. Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình. Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình. Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Tôi đang yêu. Tôi xứng đáng được yêu. Tôi yêu bản thân mình vô điều kiện. Tôi có quyền truy cập vào tình yêu bất tận và vĩnh cửu. Tôi sống một cuộc sống cân bằng. Tôi thoải mái tha thứ cho người khác và chính mình. Tôi đón nhận mọi người, mọi thứ và tình huống như chúng vốn có. Tôi bình tĩnh và bình yên. Tôi chọn kết nối với đồng loại của tôi trong vũ trụ này thông qua tình yêu và sự tôn trọng. Trái tim tôi tỏa ra tình yêu và lòng từ bi. Tôi sống chan hòa với đồng loại. Tôi sẵn sàng trút bỏ mọi giận hờn và oán hận. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm của tôi. Tôi học hỏi từ chúng. Có vô vàn tình yêu trong vũ trụ. Trái tim tôi trong sáng và rộng mở để đón nhận tình yêu. Tôi chọn cách cho và nhận tình yêu mỗi ngày.
Tôi tự nhiên được liên kết với mọi thứ khác trong vũ trụ này. Trái tim tôi không còn những đau đớn và tổn thương trong quá khứ. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành. Trái tim tôi tràn ngập niềm vui và lòng biết ơn. Tôi hoàn toàn yêu, chấp nhận và tin tưởng vào bản thân mình. Trái tim tôi tràn đầy tình yêu. Tôi hoàn toàn cởi mở và tự do yêu đương. Tôi hết lòng tha thứ cho những lỗi lầm đã qua. Tôi tha thứ cho những người đã đối xử tệ bạc với tôi. Trái tim tôi tràn ngập ánh sáng xanh của tình yêu chưa được thắp sáng. Tôi giải tỏa tất cả những cay đắng và hận thù của mình. Tôi giải phóng bản thân khỏi cảm giác phẫn uất và căm ghét. Tôi tích cực và tự tin. Tôi tự do và độc lập. Tôi hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Tôi không cho phép người khác ngược đãi và làm tổn thương mình. Tôi mở rộng trái tim mình để đón nhận tình yêu và lòng trắc ẩn từ vũ trụ. Tôi đối xử với người khác bằng sự tôn trọng và tử tế. Tôi cảm thấy từ bi và đồng cảm với đồng loại của mình. Tôi sống trong giây phút hiện tại. Tôi yêu và được yêu. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện bằng cách cùng nhau cộng hưởng những lời cầu nguyện chúc phúc cho tất cả chúng ta luôn gặp may mắn trong tình duyên. Hãy cùng với Quốc Anh lặp đi lặp lại 108 lần lời cầu nguyện nhất tâm trong chánh niệm. Khi chúng ta lựa chọn đức tin và tình yêu ngay bây giờ, chúng ta có thể cảm nhận được sự vi diệu ngay khoảnh khắc hiện tại này. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ.
tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm.
tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ.
Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm.
Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tất cả chúng ta vừa lắng nghe những câu thần chú linh ứng, thu hút tri kỷ và khiến tình yêu của chúng ta càng ngày trở nên sâu đậm bền chặt. Và chúng ta cũng vừa cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện, thực hành quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Cho đi với tình yêu vô điều kiện, chúng ta luôn được vũ trụ đền đáp vào đúng thời gian thần thánh. Và tất cả chúng ta có thể bấm vào nút đăng ký kênh để nhận được thông báo khi Quốc Anh chia sẻ trực tiếp tại kênh Trị Liệu Tâm Trí Cân Bằng Năng Lượng. Quốc Anh chúc tất cả các bạn thật nhiều sức khỏe và may mắn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn.